Hoàng Tuấn em hello everyone, with everyone good luck. Đây bức tranh bác nặng gần hoàn tất á. Mình chịu khó mình nghiêng lên chút xíu để các bạn dễ nhìn nha. Còn khi mình làm mình phải hạ xuống, mong các bạn thấy rõ này không bằng rồi. Mình dỡ lên các bạn dễ nhìn ha. Giai đoạn này là giai đoạn mình làm cho nó sạch bụi, đánh nhám cho láng cái mặt gỗ đó, sau đó mới là đánh bóng PU. Mình nói vậy đó là công đoạn. Cái bức này mình không có lãnh sơn, mình phải PU người khác làm.
Thank you for coming and subscribing to the channel. See you again on Friday. Cảm ơn các bạn đã xem tới đây. Trước khi rời khỏi màn hình, xin hãy cho một like và một lượt đăng ký kênh để mình tạo động lực ra những video mới phục vụ đến tất cả những bạn yêu thích về điêu khắc gỗ.